Hello mọi người, phở được mệnh danh là linh hồn của món Việt. Nếu ở Việt Nam thì chỉ cần ra đầu ngõ là có ngay một tô phở bò nóng hổi thơm ngon ăn liền. Nhưng dịp Blackpink đến Việt Nam và có nhiều lời khen dành cho món phở Việt, mình cũng rất tò mò, không biết nấu phở tại nhà có dễ không? Và nếu không cho mì chính hay hạt nêm thì sẽ ra sao? Có ngon như ăn ở ngoài tiệm? Mình đã làm thử và thấy nước dùng rất thanh và ngon. Nay muốn chia sẻ với mọi người, để hôm nào rảnh thì mọi người làm thử cho gia đình mình ăn nhé. Giờ mình cùng bắt đầu nào. Đầu tiên là các nguyên liệu cho nồi nước dùng. Mình cần 1,5 kg xương ống bò. Các bạn mua xương ống bò có phần tủy như vậy thì sẽ ngon nhất. 2 củ hành tây khoảng 300g, 200g hành tím, 50g gừng. Và đặc biệt là mình dùng thêm 20g sá sùng nữa để giúp ngọt nước. Đầu tiên mình sẽ đi trụng sơ xương ống để lại sạch chất bẩn và giúp nước dùng của mình được trong. Mình cho nước lạnh vào ngập xương và cho vào 2 thìa canh rượu trắng. Mục đích của việc dùng rượu trắng là để khử mùi tanh của xương nhé. Đun sôi. Mình thấy những bọt dơ bắt đầu nổi lên trên mặt rồi nè. Mình không cần vớt phần bọt nổi lên trên mặt này nha, vì lát nữa mình cũng đổ phần nước này đi. Sau 3 đến 4 phút để sôi riu riu thì mình bắt nồi ra, đổ bỏ phần nước trụng xương đi, rồi mình rửa sạch từng khúc xương với nước nhé. Hành tây mình cắt làm tư phần trên đầu. Xong sau đó đi nướng trên bếp cho đến khi có mùi thơm. Mục đích của việc nướng này là để hành tiết ra chất ngọt và thơm. Hành tím và gừng thì mình cũng nướng tương tự nha. Nếu bạn nào xài lò nướng thì mình có thể lột vỏ của hành tây và hành tím xong, sau đó bọc màng nhôm lại, đem nướng trong lò. Chọn nhiệt độ 200 độ C trong vòng 30 phút. Còn sá sùng thì mình bọc màng nhôm lại, nướng cho đến khi có mùi thơm. Sá sùng này đã sạch cát rồi nên mình không cần xử lý thêm. Nếu nướng trong lò thì cũng bọc màng nhôm lại, nướng trong khoảng 10 phút ở nhiệt độ 200 độ C nha. Rồi sau đó mình gọt bỏ hết những phần cháy của hành và gừng đi nhé. Nếu mình bọc màng nhôm và nướng bằng lò nướng thì thường sẽ không bị cháy như vậy. Gừng thì mình cắt ra làm nhiều khúc nhỏ. Các thành phần cho nồi nước dùng đã chuẩn bị xong. Giờ mình cho vào nồi. Rồi cho vào 3 lít nước lạnh. Mình nấu tỷ lệ là 1 kg xương cho vào 2 lít nước thì phần nước dùng của mình mới chất lượng được nha mọi người. Còn ở ngoài tiệm một phần nước cốt họ pha ra làm 6 đến 10 lần nước nên phải cho thêm bột ngọt và hạt nêm để điều vị. Mình cứ đun riu riu để lửa vừa. Khi nước cạn thì mình châm thêm nước nóng để bù lại phần nước đã bay hơi. Dùng nước nóng khi châm thêm để giúp nhiệt độ của phần nước hầm không bị đột ngột thay đổi nhé. Mình hớt bọt khi cần. Ở đây mình không dùng nồi áp suất Instant Pot để hầm, vì mình đã từng làm rồi và thấy nồi áp suất này nó làm cho xương rã ra rất là nhanh, nhưng không rút ra được hết tinh chất ngọt từ xương. Nấu rất nhanh nhưng nước dùng thì không đậm đà. Mình cứ để lửa riu riu nấu khoảng 5 đến 6 tiếng nhé. Nếu các bạn thích video thì hãy like, chia sẻ, bình luận và theo dõi kênh của mình nha. Phần hương thơm của phở đến từ các loại gia vị sau: 15g hạt ngò, 6 hoa hồi, 2 thìa cà phê hạt tiêu đen, khoảng 4g quế, 1 thảo quả, 6 nhánh đinh hương và 1 thìa cà phê hạt tiểu hồi. Mình bắt chảo lên để lửa nhỏ. Khi chảo nóng mình cho các nguyên liệu lớn vào rang trước. Sau đó cho các nguyên liệu nhỏ vào, rang đến khi thơm là xong. Mình cho các nguyên liệu khô đó vào túi lọc trà để lát nữa mình cho vào nồi nước dùng nhé. Các phần khác gồm có bánh phở. Cái này các bạn mua phở tươi hoặc luộc phở khô theo hướng dẫn trên bao bì nhé. Ở đây phần topping mình dùng 2 loại đơn giản nhất là bò viên khoảng 500g và thịt bò thăn để làm tái, cần khoảng 300g. Thịt bò thì mình cắt thật mỏng nha.
Hành lá và hành tây thì mình cũng cắt mỏng nhé. Các loại rau ăn kèm thường gồm ngò gai, giá và húng quế. Sau khi hầm được khoảng 5 tiếng rồi thì mình cho gói nguyên liệu khô mà mình rang lúc nãy vào nồi nước dùng. Nấu thêm khoảng 30-45 phút thôi. Sau đó mình lọc lấy phần nước dùng và bắt đầu phần nêm nếm cuối cùng. Mình cho vào 1/4 thìa cà phê đường phèn, 2,5 thìa cà phê muối, 3 thìa canh nước mắm. Nước dùng có vị ngọt rất thanh, hầm từ xương nên không cần cho nhiều đường và nhiều gia vị khác. Các bạn nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Mình cho bánh phở, bò viên, thịt bò cắt lát mỏng lên tô. Sau đó chan nước vào là thưởng thức thôi. Chúc mọi người thành công nha và hẹn gặp lại tuần sau. Bye bye.